Nam Mô A Di Đà Phật. Sáng nay tại Hưng Phú Tự, Bến Lức, Long An tiến hành lễ dân hoa. Trước khi cử hành lễ dân hoa, chúng ta làm lễ dân hương trước. Nam Mô A Di Đà Phật. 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 Nam Mô Đức Tông Sư Minh Trí, Giáo chủ Tịnh Độ Cư Sĩ Phật hội Việt Nam tác đại chứng minh. Nam Mô Đức Bà Cô Năm Diệu Thiện tác đại chứng minh. Nam Mô Đức Quấn Sư Huệ Minh tác đại chứng minh. Nam Mô Giới Hương, Định Hương, Huệ Hương, Giải Thoát Hương, Giải Thoát Tri Kiến Hương, Mỗi Nhật Phần Hương, Thấu Đáo Tập Phương, Tạ Thiên, Tạ Địa, Tạ Tứ Phương. Nam Mô A Di Đà Phật. Hôm nay là ngày 25 tháng 10 niên Giáp Thìn. Tất cả chúng con Ban trị sự Trung ương, Ban trị sự tỉnh hội Long An, Ban trị sự các tỉnh thành, chi hội tại hội quán Hưng Phú Tự, Bến Lức cùng toàn thể chức sắc chức việc, hội viên tín đồ, y sĩ y sinh đồng tề tựu nơi lễ đài trang nghiêm thờ cúng của Đức Quấn Sư Huệ Minh, Bùi Văn Nội tại hội quán Hưng Phú Tự, Bến Lức, Long An, để đồng nguyện cầu ơn trên 10 phương chư Phật, Đức Giáo chủ Minh Trí, Quay Đức Bà Cô Năm, Đức ông Quấn Sư Huệ Minh, Bùi Văn Nội gia hộ độ trì cho tất cả chúng con đều được trên thuận dưới hòa, chung lo giáo hội thực hành tâm chỉ phước huệ song tu đến ngày công viên quả mãn. Chúng con nguyện cầu cho thế giới hòa bình, vạn dân bá tánh được an cư lạc nghiệp, cầu cho các phòng thuốc Nam Phước Thiện được trường tồn vĩnh viễn, bệnh nhân nam phụ lão ấu đến thỉnh thuốc đều được tật bệnh tiêu trừ, tai qua nạn khỏi. Nguyện cầu cho âm siêu dương thới, lượng lộ tồn vong, tẩm giai thành Phật đạo, chung quy trực giảng Tây Phương. Nam Mô A Di Đà Phật. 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 Hôm nay là ngày 25 tháng 10 năm Giáp Thìn, tại chi hội Hưng Phú Tự, Bến Lức có tổ chức lễ dân hoa. Sau đây tôi xin giới thiệu thành phần tham dự. Về phía Trung ương Giáo hội có ông Phó Quán sư Thiện Hạnh Nguyễn Ngọc Ánh, Chánh hội trưởng Trung ương. Về phía tỉnh hội Long An có ông Trần Minh Nhàn, Phó hội trưởng tỉnh hội Long An, cùng các vị chức sắc chức việc trong ban trị sự tỉnh hội Long An, và tất cả các vị là trưởng ban trị sự của tất cả các tỉnh thành và các chi hội trong đại gia đình Tịnh Độ cùng về tham dự.
Sau đây chúng ta tiến hành làm lễ nguyện hương. Xin trân trọng kính mời ông Phó Huấn sư Thiện Hạnh Nguyễn Ngọc Ánh nên tiến hành làm lễ nguyện hương. Nam mô A Di Đà Phật. Kính mời ông. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Đức Tông Sư Minh Trí, giáo chủ Tịnh Độ Cư Sĩ Phật hội Việt Nam tác đại chứng minh. Nam mô Đức Bà Cô Năm Diệu Thiện tác đại chứng minh. Nam mô Đức Huấn Sư Huệ Minh Bùi Văn Nội tác đại chứng minh. Hôm nay ngày 25 tháng 10 niên Giáp Thìn, tất cả chúng ta ban trị sự Trung ương, ban trị sự tỉnh Long An, ban trị sự tỉnh thành, chi hội, ban trị sự chi hội Hưng Phú Tự cùng toàn thể chức sắc chức việc, hội viên tín đồ, y sĩ y sinh đồng tề tụ tại trước nơi thờ phụng của Đức Huấn Sư Huệ Minh, đồng kính lễ Đức Huấn Sư Huệ Minh Bùi Văn Nội ở tại nơi lễ đài trang nghiêm thờ cúng của Đức Ngài. Kính thưa Đức Huấn Sư Huệ Minh Bùi Văn Nội, cuộc đời của Đức Huấn Sư kể từ khi gặp Đức Tông Sư lúc 9 tuổi cho đến khi liễu đạo là tròn 76 năm. Đức Ngài đã trọn một lòng hy sinh cống hiến cho Phật Pháp, được Đức Tông Sư ấn chứng xếp vào hàng chức sắc cao cấp, góp phần phát triển giáo hội Tịnh Độ Cư Sĩ Phật hội Việt Nam. Buổi đầu gian nan với nhiều khó khăn khổ sở bội phần, nhờ chí hy sinh lòng dũng mạnh, hy sinh tất cả sự nghiệp cho thầy tổ mà ngày nay cây Tịnh Độ đã đâm chồi nảy lộc và trổ qua ngạt ngào hương sắc trên đất Long An. Đức Huấn Sư Huệ Minh Bùi Văn Nội là người có công lớn trong việc phát huy tôn chỉ phước huệ song tu mà Đức Giáo chủ Minh Trí đã dày công chỉ dạy. Thời kỳ Quyền giáo, Đức Ngài đã noi gương Đức Giáo chủ xuống ghe độ bệnh cho cả âm và dương ở các vùng như Long Xuyên, Sa Đéc, Bến Lức, Tân An. Năm 1949, dù đang ở trong giai đoạn khó khăn chung của đất nước, Đức Ngài vẫn thành lập được tỉnh hội An Giang tại Hưng Phước Tự ở Long Xuyên. Sau đó Đức Ngài làm hội trưởng tỉnh hội An Giang và được chính Đức Tông Sư Minh Trí phong chức sắc phó huấn sư khi mới chỉ 39 tuổi, trở thành vị huấn sư trẻ tuổi nhất của giáo hội. Đến năm 1969, sau khi đã bàn giao công việc cho tỉnh hội An Giang, Đức Ngài trở về ấp Thuận Đạo, thị trấn Bến Lức, tỉnh Long An để tiếp tục xây dựng ngôi Tam Bảo ở Hưng Long Tự. Kính bái bạch Đức Huấn Sư Huệ Minh Bùi Văn Nội chứng minh, nhờ sự hy sinh tất cả sự nghiệp cho đạo Pháp của Đức Ngài mà giáo hội Tịnh Độ Cư Sĩ Phật hội Việt Nam có được sự phồn vinh như hiện nay. Chúng con xin nguyện cố gắng hết sức mình để trau dồi, học tập đạo đức, thực hành tôn chỉ phước huệ song tu, gìn giữ giáo hội được trường tồn vĩnh viễn. Đó chính là đáp ơn công đức của Đức Ngài khi xưa. Hôm nay tại nơi lễ đài trang nghiêm thờ cúng của Đức Huấn Sư Huệ Minh Bùi Văn Nội ở hội quán Hưng Phú Tự, Bến Lức, Long An, ôi cây cao hứng gió siêu vì gió, người sống lưu danh quá vãng vẫn còn danh. Đức Huấn Sư là cây cao bóng cả che mát cho chúng con, cây có cội mới đâm chồi nảy lộc, nước có nguồn mới chảy dọc về xuôi. Mẹ cha ơn nặng dưỡng nuôi, ơn thầy dạy dỗ biết ngày nào quên. Kính Đức Huấn Sư Huệ Minh Bùi Văn Nội tác đại chứng minh, sanh tiền huệ phước song tu giữ, tử hậu hầu thầy rạng tổ tông. Hôm nay đây tất cả chúng con xin kính dâng hoa quả hương đăng
và tấm lòng thành để tri ân Đức Huấn Sư Huệ Minh Bùi Văn Nội. Nam mô A Di Đà Phật. Tất cả chúng con xin có một phút tưởng niệm ân đức của Đức Huấn Sư Huệ Minh Bùi Văn Nội. Phút tưởng niệm bắt đầu. Nam mô A Di Đà Phật. Phút tưởng niệm chấm dứt. Kính thưa chư quý vị, phần lễ dân hoa dân hương cũng như phần đọc bài điếu văn đến đây đã chấm dứt. Xin cảm ơn chư quý vị. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Phần dân hoa dân hương đảnh lễ Đức Huấn Sư Huệ Minh đến đây là chấm dứt. Xin mời quý vị tự nhiên. Nam mô A Di Đà Phật.